Kênh Vấn Ngôn Cổ Nhân là nơi chia sẻ những kinh nghiệm và bài học cuộc sống vô cùng ý nghĩa và quý báu, dựa trên những lời dạy sâu sắc của các vị cổ nhân. Đôi khi một lời nói, một hành động của chúng ta đều mang một tầng ý nghĩa nào đó, nhưng lại vô hình chung khiến cho người nghe lại hiểu theo một hướng khác biệt hoàn toàn so với ý nghĩa ban đầu. Vậy nên, tìm kiếm những lời dạy, những triết lý sống đã hun đúc từ ngàn xưa từ các bậc tiền nhân sẽ giúp cho quá trình sống của chúng ta sẽ dễ thở hơn đôi chút. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Nào chúng ta cùng đến với nội dung của video sau đây nhé. So đo càng nặng thì mất mát càng nhiều. Đôi khi mở một mắt, nhắm một mắt đời sẽ bình yên hơn. Rất nhiều khi chúng ta dụng tâm tính toán để bản thân không bị thiệt, nhưng người bị thiệt cuối cùng lại chính là bản thân mình. Vì vậy, con người sống trên đời có đôi khi sống hồ đồ một chút, ít so đo tính toán một chút, mở một mắt nhắm một mắt mà sống, lại có thể sống được thành thơi và an bình. 1. So đo với tiểu nhân là không đáng. Cổ ngữ nói, thà rằng đắc tội với người quân tử cũng không nên đắc tội với kẻ tiểu nhân. Bởi vì kẻ tiểu nhân lòng dạ hẹp hòi, luôn hoài nghi, dễ dàng mang trong mình lòng thù hận. Một khi đắc tội với kẻ tiểu nhân hoặc làm tổn hại đến lợi ích cá nhân của họ, họ nhất định sẽ nảy sinh ý định báo thù. Tuy nhiên, kẻ tiểu nhân báo thù cũng không phải quang minh chính đại mà là làm ra những sự tình bỏ đá xuống giếng, làm điều sằng bậy sau lưng, châm ngòi ly gián hay gây chuyện thị phi, khiến chúng ta khó lường trước được. Bởi vậy, trong đối nhân xử thế, người xưa khuyên rằng phải tận lực tránh xa kẻ tiểu nhân, không nên kết thâm giao. Khi có mâu thuẫn, nên lùi một bước, có thể nhún nhường chịu thiệt thì nên nhún nhường chịu thiệt, có thể hòa giải thì nên hòa giải, không nên đối đầu. Có thể co được giãn được không phải thể hiện tâm thế của người yếu nhược mà đó là cách xử sự của bậc đại phu. Nếu không làm được như vậy thì cuối cùng người bị tổn hại sẽ chính là chúng ta mà thôi. 2. So đo với bạn bè sẽ làm tổn thương tình bằng hữu. Trong cuộc sống có bao nhiêu người bởi vì so đo quá nhiều mà vĩnh viễn mất đi tình bạn, thậm chí biến người từng là bạn trở thành kẻ thù của nhau. Cổ ngữ nói, ngàn vàng dễ được, tri kỷ khó tìm. Bởi vậy chúng ta có được một người bạn tốt, người bạn tri kỷ, thì đừng vì những việc nhỏ nhặt mà so đo với họ, phát sinh mâu thuẫn với họ. Khi bạn vô tâm, hay khi chúng ta giúp đỡ bạn mà bạn không biết ơn, nói lời chúng ta không muốn nghe, nếu có thể bỏ qua thì hãy bỏ qua đi. Nếu không thể bỏ qua hãy lên tiếng góp ý chân thành. Trong tình bạn, nếu đôi bên có thể nghĩ cho nhau, rộng lương, bao dung, tiếp nhận lẫn nhau thì tình bạn mới được lâu dài. 3. So đo với người thân sẽ làm tổn thương hòa khí. Cùng người thân sinh sống dưới một mái nhà trong thời gian lâu sẽ khó tránh khỏi việc xảy ra những mâu thuẫn, khiến chúng ta cảm thấy rất phiền lòng. Ví như, con cái mải xem điện thoại, cha mẹ nhắc nhở nhiều sẽ khiến con cái không vui. Ông bà muốn dạy cháu theo cách thời xưa mà cha mẹ chúng không đồng ý, anh em ganh tị lẫn nhau. Đây đều là những mâu thuẫn thường thấy trong hầu hết các gia đình. Cổ ngữ có câu, thanh quan nan đoạn ra vụ sự, ý nói việc trong nhà lộn xộn phức tạp, quan thanh liêm cũng khó mà nhìn rõ đúng sai. Cho nên, khi chúng ta có chuyện không vui với người thân trong nhà thì cũng đừng quá để ý, quá so đo. Nếu thực sự giữa anh chị em có xảy ra xung đột cũng nên làm một người dễ quên. Bởi vì tình thân là mối quan hệ không thể vứt bỏ được. Đúng như nhà soạn kịch nổi tiếng người Anh, George Bernard Shaw từng nói, gia đình là nơi duy nhất che giấu khuyết điểm và thất bại của nhân loại. Nó đồng thời cũng ẩn chứa tình yêu thương ngọt ngào. Vì vậy, thường xuyên so đo tính toán với người thân chẳng những không được gì mà còn mất mát hòa khí khó có thể bù đắp lại được. 4. So đo với vợ chồng sẽ làm tổn thương tình cảm. Có câu nói ví von rằng, cuộc hôn nhân hạnh phúc mỹ mãn được tạo bởi người phụ nữ mù và người đàn ông điếc. Khi hai người bước vào cuộc sống hôn nhân sẽ có nhiều khó khăn xảy ra. Nếu như hai người đều quá để ý đến khuyết thiếu của người khác, xảy ra tranh chấp cãi vã thì sẽ khiến tình cảm ở trong khắc khẩu mà tiêu tan hết. Khi vợ chồng xảy ra mâu thuẫn, nếu người vợ hay người chồng có thể bình tĩnh ngồi cùng nhau, dùng tâm thái đúng đắn để hóa giải, thì việc lớn hóa nhỏ, việc nhỏ hóa không, hôn nhân mới có thể bảo trì được sự bình an, lâu dài. So đo, tính toán, tranh hơn thua với vợ hay chồng là điều thực sự vô nghĩa. 5. So đo với chính mình sẽ làm tổn thương thân thể. Có một số người luôn không đối xử tốt với chính bản thân mình, thường xuyên khiến bản thân dằn vặt, suy tính về một điều gì đó, cuối cùng làm cho bản thân đầy thương tích, tâm lực mệt mỏi. Ví như có người khi không còn tình yêu liền rơi vào bóng ma thống khổ, không thể chấp nhận được sự tình ấy liền buông thả bản thân. Kỳ thực, việc này không chỉ làm tổn thương đến thân mà còn tổn thương đến tâm của người ấy. Trong cuộc sống, có một số sự tình xảy ra mà chúng ta chỉ có thể học cách chấp nhận. Gặp nhau là duyên, xa nhau cũng là duyên. Trên đường đời nhân sinh có một số người chỉ là khách qua đường mà thôi. Điều mà một người cần làm chính là không so đo với mình. Hãy khoan dung tha thứ cho chính mình, giải thoát chính mình.
Nhân sinh là như vậy,